Xin chào. Các bạn xin được chào đón tất cả các bạn đang cùng đến với Sing Japan Spotlight, những câu chuyện truyền cảm hứng. Và ngày hôm nay thì Quang Bảo sẽ chuẩn bị gặp gỡ vị khách mời đặc biệt của chúng ta tại khách sạn Wink Sài Gòn Center. Và xin được bật mí với các bạn là trong chương trình ngày hôm nay ở phần cuối thì sẽ có một cái phần mini game, một câu hỏi dành cho các bạn sau khi xem chương trình này. Và nếu như các bạn trả lời chính xác thì sẽ có 4 voucher nghỉ dưỡng tại khách sạn Wink Sài Gòn Center đang chờ đón các bạn, cũng như rất nhiều những cái phần quà hấp dẫn khác nữa. Cho nên các bạn đừng bỏ qua nha. Và vị khách mời ngày hôm nay đến với chương trình của chúng ta là một thầy giáo rất là điển trai, rất là nổi tiếng trong cái thời gian vừa qua. Và bật mí với các bạn là anh ấy cũng đã có một cái giai đoạn ngắn thôi làm thầy chỉ Anh văn cho Quang Bảo để đi thi. Xin giới thiệu với tất cả các bạn thầy giáo 9X Thái Dương. Xin chào anh Bảo và xin chào tất cả các bạn quý vị khán giả của chương trình Sing Japan Spotlight. Ủa? Làm thầy anh hồi nào? Đợt đó là Quang Bảo là tính đi thi tiếng Anh, nhưng mà không có biết là học ở đâu hết, thì tại vì cũng có mối quan hệ quen biết với Dương trước. Nhưng mà lúc đó là tính đăng ký học thì phát hiện ra là Dương quá bận, cho nên là không có thể nào mà học một được. Nhưng mà thôi, nói chung là mình cũng có làm bài, cũng có gửi Dương, rồi Dương cũng có kiểm tra để cho thêm vài những cái tips. Và cuối cùng thì may mắn quá là thi đậu rồi. Cho nên là hôm nay sẵn tiện là báo cáo mời thầy tới đây ngồi nói chuyện, có quà tặng thầy luôn. Được không? Món quà đầu tiên dành cho Dương đó chính là ta-da! Đây, một ly cà phê cold brew. Dương uống được cà phê mà đúng không? Dạ. Không biết thì nhiều khi là sợ có những người bị say cà phê thì... Rồi, cảm ơn. Dạ vâng ạ. Nhiều. Chắc chắn uống cà phê được. Rồi, bây giờ là ngày hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau thưởng thức cà phê và trò chuyện với nhau nha. Ok, mời. Mời anh. Cà phê đắng ha. Dạ. Rồi, ngày hôm nay khi mà đến với lại Sing Japan Spotlight thì Như Bảo cũng có tìm hiểu một chút nho nhỏ là Dương cũng đã từng có một cái kỷ niệm rất là đẹp ở tại Nhật Bản, mà không phải là một mình mà còn với lại người mà Bảo cũng biết. Dương để chia sẻ với tất cả khán giả được không? Vâng anh Bảo, cái đó là một cái kỳ nghỉ trăng mật của em ở Nhật Bản, dạ, với bà xã của em và cũng là bạn của anh Bảo. Thì cái lần đó là có bao nhiêu là tiền cưới, bao nhiêu là tiền dành dụm là đổ vào cái chuyến đi đó hết. Và chuyến đi đó thực sự là một chuyến đi bão táp. Nó không có suôn sẻ như là mình nghĩ. Nó có nhiều cái tai nạn này. Honeymoon. Đúng rồi. Mà bão táp. Sẽ có 2 tai nạn ở trong đó. Anh Bảo biết là em dạy tiếng Anh, nhưng mà không phải lúc nào mình cũng sử dụng được tiếng Anh. Đặc biệt là khi mình qua Nhật, đầu tiên là người Nhật không có nói nhiều tiếng Anh. Chính xác. Và thứ hai là những cái bản hiệu của Nhật nó cũng không phải tiếng Anh. Cái bản đồ Nhật nó cũng không có tiếng Anh. Và xe là cũng không có tiếng Anh rồi luôn. Và cái phương tiện đi lại phổ biến nhất của Nhật, một là đi bộ, và 2 là đi tàu. Đúng. Và chính vì cái tàu nó chằng chịt như vậy nè, cho nên là mình phải phụ thuộc vào cái bản đồ và những người gọi là thổ địa đó nhiều lắm. Còn tự mình nhiều khi mình bị lẫn lộn tất cả mọi thứ, và đã xảy ra tai nạn, đó chính là đi lộn. Ủa nhưng mà đi lộn thì là bình thường mà, ai cũng từng đi lộn. Vậy hả? Nhưng mà em đi lộn gì nè, nó đi qua bên đây luôn đó. Là thay vì ra qua bên phải thì cũng qua bên trái đó, nó lộn vậy luôn. Và cái lộn này là một cái lộn khá là tốn kém, là bởi vì lộn cái chuyến máy bay để về lại Việt Nam. Là cái ngày ra sân bay. Đúng rồi, cái ngày ra sân bay là mình đi lộn á. Lẽ ra mình ra sân bay mà bây giờ là mình đi bay ra chỗ khác. Ủa sao lộn sân bay được ta? Lộn kiểu địa điểm này địa điểm kia thì còn có thể lộn được. Em cũng không biết tại sao, thì em biết tại sao em lộn thì em đã đâu có lộn. Đó, thì bởi vì nó mới lộn. Vậy là mình phải cố gắng mình tìm được cái đường để về lại sân bay. Và lúc bấy giờ hỏi không có được, không có thể nào mình dùng cái tiếng Anh của mình bình thường để mình hỏi hết trơn. Không ai hiểu được, và dù có hiểu người ta cũng không có đáp lại được. Lúc đó mình chỉ mong có một cái người xuất hiện để mà có thể giúp cho mình tìm được cái chuyến tàu để về đúng cái sân bay. Đúng rồi. Vãi ông trời, làm sao bây giờ? Thì may quá có một em gái nhỏ đã xuất hiện, và em gái đó bằng một cái tiếng Anh bập bẹ của mình chỉ cho mình được cái con đường để về lại cái địa điểm mà mình đã đi sai, để mình có thể ra sân bay. Kịp giờ không? Dạ kịp, nhưng mà cái này là để em lát nữa em kể tiếp. Dạ. Nhưng mà còn riêng cái chuyện này nè, để em kể anh Bảo nghe, nó hay ở chỗ là trong cái khoảnh khắc mà mình nghe hướng dẫn đường á, mình không có còn để ý tới cái chuyện là có sai ngữ pháp hay không, có thiếu S hay không, hay là chỉ đường cho mình, đúng còn rồi tính đó. sai ngữ pháp nữa trời. Đó, tất nhiên là như vậy. Bây giờ quan trọng là cái địa điểm mình tới có được hay không. Chính xác. Tới lúc đó mình mới nhận ra là vậy thì mình học tiếng Anh để làm gì?
có phải là học tiếng Anh để giao tiếp, để giúp được con người, để cứu được người không? Lúc đó mình biết ơn họ không hết nữa, mà mình không có suy nghĩ về những cái chuyện này chuyện kia. Và đó chính là cái câu chuyện mà em về em kể cho học trò của em nghe. Ở hai câu chuyện, thứ nhất là người Nhật vô cùng ấm áp và nhiệt tình và rất là thích giúp đỡ người khác. Và câu chuyện thứ hai chính là học tiếng Anh là để giao tiếp chứ không phải là để bắt lỗi ở người khác. Đó. Yeah, chính xác là rồi. như vậy. Rồi nãy anh hỏi là có kịp hay không, phải không? Không. Vẫn không kịp cho nên nó mới là tai nạn. Và nói chung là cái lần bỏ đó cái vé đó. Dạ đúng rồi, là không kịp luôn á. Tại vì trễ một phút nó cũng kịp. Lát nó nói về cái chuyện đúng giờ của Nhật á, em cũng rất là thích, mà lát nữa anh Bảo nhớ nhắc em nha. Chứ bây giờ có quá nhiều thứ trong này, mình tập trung đúng okay. Vô cái chỗ đó. Là trễ rồi. Vậy thì coi như là tốn thêm mớ tiền. Đó. Rồi, đó là tai nạn thứ nhất. Rồi. Và cái tai nạn thứ hai đó chính là vợ em có bầu. Vợ có bầu là tai nạn bể kế hoạch. Nhiều khi cũng là tâm trạng chung của nhiều người đó. Mà cái đó là lúc đó là để kể Bảo nghe là em á với vợ em là cũng tin vào tuổi. Cho nên là mình dò coi sinh con ở cái tuổi nào thì nó sẽ tốt nhất. Thì mình dò đi dò lại. Khi mà cái năm đó nó tốt á thì nó sẽ cộng điểm cho mình. Còn cái điều nào mà nó không tốt thì nó sẽ trừ điểm. Cuối cùng mình có cái tổng điểm á, là mình sẽ biết là cái năm nào là năm tốt nhất. Thì năm 2017 là cái năm em cưới là tốt nhất. Nếu như sinh trong năm đó luôn thì sẽ tốt. Còn nếu không, những cái năm sau nó chỉ có 1 điểm, 2 điểm, 1 điểm, 2 điểm, 3 điểm, nó bước đều. Cái năm này là được 7 điểm nè. Mãi tới 5-6 năm sau thì mới lên được con số 5. Chính vì lẽ đó em mới nói với bà xã, em ơi, bây giờ mình ráng đi em. Mình ráng mình làm sao mà trong năm nay đi em. Mà em cưới tháng 4. Anh tính đi. Cưới tháng 4 là giữa tháng 4 nè. Tháng 4 được qua tháng 1 mất tiêu rồi. Lúc đó là xác định là thôi em ơi, vậy là bây giờ không được rồi. Em với anh á là phải chờ thôi. Phải nín. 5 năm sau đi. Chứ mà bây giờ sinh ra mà nó 2 tuổi, 3 tuổi thì tội con. Không, thôi mình ráng mình ấy. Xong rồi cái mình mới đi Nhật. One shot. One shot only. Lúc đó xác định trong tâm lý là chắc là không rồi. Vậy thôi. Thì tối hôm đó em nhớ là em có tắm hơi ở Kyoto. Và nhiệt độ ở trong cái lò tắm hơi là nó 50-60 độ gì đó. Và em cứ chắc mẩm là nó chết hết. Cho nên là tối đó là coi như là tự do em ơi. Anh mới tắm hơi xong này, không sao, yên tâm. Là nó là lần duy nhất. Tại vì sau đó là dính bầu. Là coi như là mình không nên ý được đâu, đúng rồi. Cũng không nên tùy dựa gì vào lý thuyết. Đúng rồi. Rồi vô cái tai nạn thiệt luôn á. Nhưng mà tai nạn này hay lắm người tính không bằng trời tính, thưa quý vị. Mà có thể nói rằng là có những cái tai nạn nó rất là đáng nhớ, đúng không ạ? Mà rõ ràng là thực ra là đó, Bảo rất là muốn hỏi là tại sao mà cái thời điểm đó hai vợ chồng khi mà chọn tuần trăng mật á thì lại chọn là nước Nhật mà không phải là một quốc gia khác. Thực ra mà nói cái này phải cảm ơn bà xã, tại vì bà xã là cái người khoái đi, còn em là người khoái ngủ. Mỗi lần mà có một cái kế hoạch đi đâu đó thì thường em sẽ để ý tới cái chỗ ở nhiều hơn, chẳng hạn như Wing Hotel chẳng hạn. Đó, chọn hotel đẹp, thoải mái kiểu vậy. Còn vợ em sẽ chọn cái nơi để mà có thể đi, để mà coi. Đó thì tân trăng mật mà, thôi chiều bà xã hỏi em chọn đi. Và bà xã đã chọn nước Nhật. Cho nên bây giờ em cũng không biết tại sao lại chọn nước Nhật. Nhưng khi mà đi Nhật về em cảm thấy quá là thích Nhật. Tại vì cũng không có quá nhiều điều kiện để mà đi đây đi đó nhiều. Cũng đi một số nước vòng Việt Nam thôi. Thì em thấy Nhật là cái nước mà cho tới bây giờ em vẫn sẽ xếp vào cái nhóm là top country to visit. Bởi vì rất là nhiều lý do. Mà cái lý do em thích nhất chính là cái sự phát triển cái văn hóa của người Nhật. Trong đó chính là văn hóa đúng giờ mà hồi nãy em định nói với anh Bảo á. Chúng ta thường thấy là ở cái trạm xe buýt của đường phố này, chẳng hạn như 8:45, 9:15 hay là 9:30 gì đó. Còn bên Nhật á, cái tàu của nó, cái con số nó là chẳng hạn 9:04, 13:11. Tức là độ chia nhỏ nhất của nó là 1 phút. Cho nên là em quá ấn tượng. Em cứ nghĩ là nó ghi vậy thôi chứ làm sao mà chính xác được. Nhưng mà nó chính xác. Đúng. Đó. Đặc biệt là những cái chuyến tàu Shinkansen là cực kỳ chính xác. Dạ đúng rồi. Nhưng mà anh có biết là bé nhà tên là Shin. Shin. Là do chuyến đi Nhật
cho nên đặt là Shin. Dạ đúng. Là lấy là từ Kushin cậu bé bút chì. Không phải, nhiều người cũng hỏi như vậy. À. Nhiều người cũng hỏi là ủa Shin này là cậu bé bút chì phải không? Mà không phải, Shin chính là Shinkansen đó. À. Đó là một lúc mà em ngồi ở trong cái trạm Shinkansen, em đang chờ Shinkansen thì trời ơi đang ngồi vậy nè. Rồi. Từ xa xa nghe cái tiếng mà nó hú, trời ơi hoành tráng quá. Rồi cái chuyến tàu nó vượt qua mình như là một con hổ rất là mạnh mẽ, rất là mãnh liệt. Và mình ước gì sau này mình có con, mình sẽ đặt tên cho con của mình là Shinkansen, để cho nó cũng hùng hổ, nó cũng mãnh liệt và nó cũng hoành tráng giống như vậy. Và trời ơi sao cầu được ước thấy. Cầu buổi sáng với buổi chiều là dính đó. Vậy đó. Đó, rồi xong mình đặt tên con là Shin, bây giờ nó y chang vậy luôn, nó quá ồn ào, đi xa xa là nghe tiếng nó rồi y chang như con Shinkansen. Nhưng mà cậu bé Shin, chuyến tàu nhanh của bố mẹ. Dạ. Rồi, rất là cảm ơn Dương với những cái chia sẻ đầu tiên về đất nước Nhật Bản. Còn bây giờ sẽ là một cái phần thử thách dành cho Dương, mang tên là Nhật Bản 5 giây. Ở cái phần này chúng ta sẽ có 5 câu hỏi để xem là độ hiểu biết của Dương về đất nước Nhật Bản như thế nào. Dương sẵn sàng chưa? Dạ sẵn sàng. Rồi, ok nhé. Câu hỏi thứ nhất. Tại Nhật Bản, phụ nữ rất coi trọng việc trang điểm khi đi ra đường. Đúng hay sai? Sai. Tại sao sai? Tại em thấy họ không có vậy. Em cũng biết tại sao sai nữa. Em thấy họ không có như vậy. Em, tất cả những loại mỹ phẩm nổi tiếng nhất trên thế giới là ở Nhật Bản. SK2 là của Nhật Bản. Ồ vậy hả? Mắc nhất là của Nhật Bản. Ồ em tưởng cái đó là skincare, tức là làm ở nhà thôi, còn đi ra ngoài thì họ đẹp tự nhiên rồi. Em nghĩ là phụ nữ Nhật không cần phải wear too much makeup. Em nghĩ như vậy? Em nghĩ vậy. Em chắc chứ? Dạ không. Nhưng mà thì em trả lời đi. Đúng hay sai? Vẫn nghĩ là sai. Tại vì anh hỏi là người Nhật có trang điểm khi ra ngoài hay không? Em lì quá, em trả lời lại đi. Sai. Sai? Vẫn sai? Vậy là đúng hả? Ai biết em? Sai. Ok. Sai đi. Ok. Em chọn sai đúng không? Dạ đúng. Sai. Câu trả lời là đúng. Ồ vậy hả? Okay. Vậy là họ trang điểm quá tự nhiên. Trời đây nè, em nhìn không ra. Phụ nữ Nhật là những cái người mà luôn trang điểm thật kỹ trước khi mình đi ra khỏi nhà. Đó là một cái đặc trưng văn hóa của đất nước này. Không chỉ là vì họ muốn thể hiện cho người đối diện khuôn mặt đẹp nhất của bản thân mình, mà họ còn muốn thể hiện phép lịch sự và tôn trọng với người đối diện. Chưa kể là Nhật Bản là chúng ta đó, hồi nãy là anh đã cố gắng gợi ý rồi. Em tưởng đâu anh lừa em. Bởi vậy, bởi tôi tức. Cái người nào mà tôi lừa đó thì đi tin. Còn cái lừa nào mà tôi không lừa thì không tin tôi. Cuộc đời thật là tréo ngoe ngang trái thật sự luôn á. Rồi câu số 2. Ở Nhật, sau khi kết hôn, người vợ sẽ đổi họ theo họ chồng. Đúng hay sai? Cái này không biết thôi, nhưng mà em nghĩ là đúng. Đúng. Là theo họ chồng. Đúng rồi, theo họ chồng. Cái đó bên phương Tây nha. Dạ. Em có linh cảm là người Nhật sẽ như vậy ta. Tại vì hồi xưa em có một cái câu, em nghe có một cái câu của chú Nguyễn Ngọc Hoàng, chú nói là ăn cơm Tàu ở nhà Tây lấy vợ Nhật. Nghĩa là người Nhật rất là cúc cung để mà theo chồng. Thì em đoán là theo truyền thống chắc là người Nhật sẽ đổi họ. Cũng có thể. Đúng đi. Đúng. Cứ chọn là đúng. Dạ. Điều 750 của luật dân sự Nhật Bản quy định vợ chồng phải mang cùng một họ sau khi kết hôn. Điều này có nghĩa là một trong hai người phải đổi họ theo quy định của pháp luật, và người đó hầu như thì luôn là người vợ. Việc mang họ khác nhau chỉ được cho phép trong trường hợp kết hôn với người khác quốc tịch. Chúc mừng em. Dạ, cảm ơn anh. Và như vậy là các bạn cũng đã có thêm một vài những cái kiến thức rất là thú vị đúng không? Mà nếu như mà các bạn có sau này mà lấy chồng hay là lấy vợ Nhật thì mình cũng có bằng chứng rồi nha. Điều 750 của luật dân sự Nhật Bản các bạn nhớ nha. Rồi câu số 3. Ở Nhật, sau khi cưới, người vợ có xu hướng nghỉ việc ở công ty, lùi về sau làm hậu phương cho chồng. Đúng hay sai? Chắc sai quá anh ơi. Tại sao sai? Sai. Tại vì mặc dù theo truyền thống là ăn cơm Tàu ở nhà Tây lấy vợ Nhật, cúc cung tận tụy cho chồng, nhưng mà chắc cái đó xưa rồi. Còn bây giờ em nghĩ người Nhật vẫn có những người em thấy rất là thành công, và có những người làm rất là lớn nữa, thì em nghĩ chắc là sẽ không có cái chuyện là phải hy sinh công việc của mình đâu. Em nghĩ vậy. Thì em cứ nghĩ theo ý em thôi. Em nghĩ vậy. Và em nghĩ là sai. Sai. Và em sai. Đây vậy ta. Ở Nhật thì hầu hết phụ nữ sau khi cưới chồng sẽ nghỉ việc ở công ty, lui về sau, trở thành một người nội trợ cho gia đình. Và làm mẹ thực sự được coi là một nghề của phụ nữ. Người mẹ cống hiến 100% sức lực với việc chăm sóc con cái, quan tâm tới việc học và lo toan việc nhà. Và đây cũng là điều mà họ cực kỳ tự hào về bản thân.
Tuy nhiên, trong những năm gần đây thì những gia đình trẻ của Nhật Bản thì họ đã biết cách cân bằng giữa gia đình và công việc. Thì thật ra là ý của Dương cũng đúng. Cái chuyện này là cái chuyện là truyền thống của Nhật Bản. Nhưng mà về sau gần đây thì bắt đầu là mọi người cũng đã biết cách để mà cân bằng hơn việc san sẻ công việc nhà với vợ của mình, cũng như là người vợ cũng có quyền được thực hiện ước mơ của mình. Đó. Ủa vậy câu nãy của em nói y chang anh mà. Thì đúng rồi. Giờ là em đúng. Vậy là anh cho em đúng đi. Ok. Rồi, câu số 4. Trong gia đình, phụ nữ Nhật giữ vai trò quan trọng trong việc nuôi dạy con cái, đúng hay sai? Đúng. Tại sao đúng? Tại vì hồi nãy anh nói là người vợ đã hy sinh công việc để ở nhà toàn tâm toàn ý và xem đó là một công việc. Công việc thì phải có job description, phải có responsibility, phải có trách nhiệm, cho nên người vợ toàn quyền quyết định. Nhưng Em nghĩ chương trình sẽ hỏi 2 câu hỏi tương đồng. Ủa vậy hả? Chứ không phải hả? Tùy em, hay biết đâu. Sao được đổi câu trả lời không anh? Tùy em. Trời ơi, sao? Em khách mời, em muốn làm gì em làm. Trời, em thi khó quá. Ủa anh đâu có khó, anh nói là em muốn làm gì em làm mà. Vậy mới khó đó. Chỉ có đúng hay đi. sai thôi. Đúng đi. Trong một gia đình tiêu chuẩn ở Nhật, thường thì là người vợ có vai trò và trách nhiệm to lớn trong gia đình. Họ đảm đang, khéo léo, thức khuya dậy sớm trong việc chăm sóc gia đình. Nhưng nuôi dạy con cái vẫn là việc của họ. Còn chồng thì tham gia làm việc kinh tế thôi. Dạ rồi. Đó. Okay. Chúc mừng Dương đã có được 3 trên 4 câu trả lời chính xác. Và bây giờ là câu cuối cùng. Dạ vâng. Ở Nhật, một khi bạn trở thành geisha, bạn không được phép lấy chồng, đúng hay sai? Này không biết luôn á. Sai. Tại sao? Bởi vì theo một cái bộ phim về geisha mà em đã từng coi thì cuối phim cái cô đó vẫn lấy được chồng thì phải không ta? Em chốt đi. Sai. Anh biết tại sao bây giờ em lạc đường từ lúc đó rồi. Yeah. Em hay kiểu là chuẩn bị quẹo trái sao em quẹo phải. Yeah. Và em đi bên phải em vẫn muốn về bên trái. Bây giờ em đi bên nào, đi một đường giùm anh đi. Sai. Sai. Thì không phải hả? Và Đổi. Đúng. Đúng nha. Tại bây giờ là chắc chắn là đi về đúng sân ga nè. Đúng. khi đã là geisha thì điều tối kỵ nhất chính là việc có tình cảm với một người nào đó. Vì thế, tất cả các geisha đều phải chấp nhận theo quy tắc là không được phép có chuyện tình yêu nam nữ. Và chúc mừng Dương đã có được 4 trên 5 câu trả lời chính xác. Yeah. Rồi, cảm ơn Dương rất nhiều. Còn bây giờ thì chúng ta sẽ cùng nhau đến với cái phần tiếp theo để hiểu rõ hơn về những tâm tư, tình cảm, những câu chuyện ẩn đằng sau ở phía sau của Dương. Đó chính là phần Deep Sharing, cuộc chia sẻ của khách mời. Và các bạn thân mến, như thường lệ thì đây là chiếc hộp đỏ mà bên trong đây sẽ chứa những cái từ khóa để dành cho các khách mời của chúng ta. Mà ngày hôm nay khách mời đó chính là thầy giáo, tác giả của ca khúc Thành phố Di Kỳ, Nguyễn Thế Dương. Bây giờ Dương ơi, trong đây sẽ có rất là nhiều những cái từ khóa. Thì bây giờ Dương hãy đưa bàn tay của mình vào và chọn ra. Cứ chọn thôi. Chọn xong rồi làm gì nữa anh? Mở. Rồi. Ok, tôi cứ chọn đi đã, mình cũng không biết là hôm nay có cái gì rồi. Rồi. Bây giờ em quay cho mọi người coi nữa đây, khán giả đây. Đúng rồi, quay cho khán giả coi. Ok, rồi, bây giờ thầy giáo dạy tiếng Anh đọc tiếng Nhật đi nè. Watashi no tsuma. Watashi no tsuma. Watashi no tsuma. Người phụ nữ của tôi. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau trò chuyện về người phụ nữ đứng đằng sau của một thầy giáo nổi tiếng trong thời gian vừa qua. Nếu như mà có 3 cái tính từ mà nói về vợ của mình thì Dương sẽ chọn 3 tính từ nào? Dạ vâng, đầu tiên đó chính là độc lập. Độc lập. Thứ hai là không. Mỗi tính từ mình phải giải thích. Ok. Tại sao độc lập? Độc lập ở đây có nghĩa là gì? Người ta thường hay nói khi mà lấy chồng thì phải tìm một cái tấm chồng. Người ta gọi chồng là cái tấm để mình có thể dựa vô. Nhưng mà vợ em thì biết là vậy nhưng mà không dựa dẫm. Mặc dù em đã rất nhiều lần nói rằng thôi em ơi, bây giờ á em cứ ở nhà làm một người phụ nữ bình thường, chăm lo nội trợ, cắm hoa, thêu thùa, trang trí nhà cửa, để anh cố gắng anh đi cày về anh lo cho nhà mình cho. Thì vợ em cũng ok, vẫn cố gắng quán xuyến nhà cửa, nhưng cũng lén đi làm và đi quá trời luôn, đi với anh Bảo nè, đi còn nhiều hơn. Như thế mà tại sao lại khổ như vậy? Cái nói không, ok, em có thể dựa một chút xíu vào anh, nhưng mà không thể nào dựa hoàn toàn vào anh được. Rất là độc lập. Thì đó chính là độc lập.
Độc lập là tính từ đầu tiên. Dạ. Tính từ tiếp theo. Tính từ thứ hai em sẽ chọn là từ thấu hiểu. Thấu hiểu. Đúng rồi. Và em thật sự biết ơn cái này luôn. Nếu mình hỏi em thích vợ em cái gì nhất thì chính là cái sự thấu hiểu. Một cái người mà luôn, trong tiếng Anh có thành ngữ đó là đặt chân mình vào giày của người khác để có thể hiểu cho cái hoàn cảnh của họ. Bởi vì em cảm thấy em có rất là nhiều những cái việc làm, những cái hành vi, những cái thói quen mà nếu như một người phụ nữ bình thường em sẽ không thấy vui về chuyện đó. Đó, nhưng mà vợ em vẫn hiểu được. Điều đầu tiên chẳng hạn như là tính chất công việc của em là giảng dạy, mà dạy online, dạy trực tuyến, và em phải dạy học rất là khuya, mà cái giờ đó là khoảng 9-10 giờ đêm như vậy đó. Cái giờ này là những người phụ nữ khác, người ta đang đi chơi với chồng, người ta đang ăn kem, người ta đang hàng quán, người ta đang nắm tay nắm chân rồi kiss rồi tất cả mọi thứ, còn vợ mình phải lủi thủi một mình để cho mình làm việc. Đôi khi là phải chơi với con, hộ mình để cho mình làm việc. Có thể về mặt lý trí người ta vẫn sẽ hiểu, ôi chồng mình đi làm lo kinh tế cho gia đình thì mình phải chấp nhận chuyện đó, nhưng là phụ nữ thì phải cho người ta có cái quyền là phụ nữ. Đôi khi tủi thân chứ. Và có những lúc tủi thân đó nè, anh thấy bên ngoài mạnh mẽ như vậy nhưng mà bên trong có những cái tủi thân. Lúc đó là Châu thể hiện mình như thế nào? Và nó khó ở chỗ đó đó. Nó khó ở chỗ là không thể thể hiện ra được. Bởi vì người có lý trí, mình thể hiện ra như vậy là sai, cho nên nó cứ bị giằng xé trong đây này. Đó, và tới khi mà không có thể nào mà kìm nén được nữa thì nó bộc phát ra. Đó thì nó sẽ khóc lóc rồi, kiểu là sẽ không có nói trực tiếp vậy đâu, nhưng mà sẽ tìm những cái câu chuyện nó không có liên quan cho lắm. Và anh hỏi em buồn hả? Không có gì đâu buồn. Em giận anh vậy? Có gì đâu giận. Trời ơi, phụ nữ mình nói thẳng đó còn là phụ nữ nữa. Đúng rồi, cứ vậy là mình phải ráng mình hiểu được, mà mình không bao giờ mình hiểu được, để cuối cùng nó cái lý do nó rất đơn giản là trời ơi tại vì anh cứ dậy hoài á, buổi tối cứ dậy hoài á, kiểu vậy. Đó chính là cái từ thấu hiểu. Nếu mà không có cái sự thấu hiểu là cái việc đó nó sẽ diễn ra mỗi ngày. Độc lập, thấu hiểu, và tới từ thứ ba. Từ thứ ba đó là tràn đầy sự yêu thương. Yêu thương dành cho tất cả mọi người và yêu thương dành cho gia đình. Tức là em thấy nhiều khi giờ em bị kiểu thiệt thòi á. Tại vì trong cuộc sống cũng như là trong công việc thì vợ em thường là nhận cái thiệt thòi về mình. Kể cả những người mà họ làm sai với mình, họ làm những cái chuyện đắc tội với mình, nhưng mà vợ em cũng không có nỡ để mà phản đòn hay là trả thù hay là như thế nào hết. Vẫn ok, cho đó. Và tất nhiên nhận phần thiệt về mình. Những cái áp lực quá rồi trút lên em. Nhưng mà tất cả đều xuất phát từ cái sự yêu thương. Và sau khi trút lên em xong rồi hôm sau cái em xin lỗi anh nha, tại vì em áp lực quá, kiểu vậy. Nên là sẽ thấy là tràn đầy sự yêu thương. Thật ra Bảo nghĩ rằng là cái chuyện mà vợ chồng mà mỗi ngày hoặc là lâu lâu chúng ta hụt hạt nhau là cái chuyện nó cũng rất là nổi bình thường. Nhưng mà quan trọng là chúng ta cùng nhau tìm một cái hướng để mà chúng ta cùng nhau giải quyết. Thì khi mà chúng ta ngồi xuống lại, chúng ta bình tĩnh và nói chuyện với nhau thì gần như mọi thứ nó cũng sẽ được giải quyết thôi. Nhưng mà quan trọng chúng ta có làm được điều đó hay không. Rồi ok, đó là cái phần đầu tiên về người phụ nữ của tôi. Và bây giờ thì chúng ta sẽ cùng đến với từ tiếp theo. Số 2. Ok. Mời Dương. Rồi ok đây ạ. Tiếp tục, thầy giáo nói tiếng Anh, đọc tiếng Nhật. Kaku kazoku. Kaku kazoku. Kaku kazoku. Gia đình trẻ. Là một gia đình trẻ thì Dương cảm thấy đó là cái sự thuận lợi hay đó là một cái rào cản, thử thách? Em sẽ thấy là cả hai, nhưng em sẽ chọn thuận lợi nhiều hơn. Bởi vì thực sự đó là động lực, là chỗ dựa, là cội nguồn của tất cả mọi niềm vui, tất cả mọi thứ mình làm, tất cả mọi thành tựu dù nhỏ dù lớn của mình bây giờ xuất phát từ gia đình. Đó, cho nên bây giờ hỏi người có kinh nghiệm nè, gia đình trẻ có gì vui nè? Vui lắm anh. Con của mình sinh ra thì đó là cái vui rồi. Khi mà anh thấy những cái biểu hiện rất là trẻ con của nó, anh sẽ thấy rất là vui. Anh chứng kiến cái cảnh mà nó từ bé như vậy, nó lớn, nó nói những cái tiếng nói đầu tiên. Mình gọi là mình tận hưởng từng cái phút giây mà con của mình thay đổi. Thì đó chính là niềm vui. Rồi nó có những cái anh không thể nào mà anh tả được. Nó chỉ cần đơn giản là ba, con thương ba. Nó nói bằng cái giọng của nó, rồi nó tự nhiên nó lại nó hung mình cái đó là tất cả mọi cái mệt mỏi của mình nó tan biến. Em nói có vẻ như là theo văn mẫu quá, nhưng mà thật sự khi mình có con mình mới cảm nhận được là bỗng chốc cả thế giới
thu về một thằng bé. Thì cái đó là cái gia đình trẻ của em đó. Từ hồi nãy đến giờ chúng ta cũng đã biết rồi, giống như là Dương nói đó, là ban ngày thì vợ đi làm xong rồi tới tối rồi tới lại phiên Dương, mà nhiều khi là vợ của Dương cũng ngày trước là bảo con biết là còn bay đi nước ngoài liên tục nữa. Thì thời gian đâu hai vợ chồng chia sẻ như thế nào để mà chăm sóc cho bé Shin ở nhà? Em với Châu có thỏa thuận với nhau rằng để cho con tự lập, cho nên cũng đỡ cái là con nó không có quá phụ thuộc vào sự có mặt của ba mẹ. Có nhiều đứa là phải có mặt ba, phải có mặt mẹ. Em đã chứng kiến nhiều bạn rồi đi đâu cũng phải có mẹ kè kè đi theo. Thì đôi khi nó lại là một cái sự không có tốt. Nhưng mà may quá mình ok để cho nó vậy đó, tự chơi, tự làm, tự mọi thứ hết. Giống như tinh thần dạy con của người Nhật đó là để cho con độc lập. Và còn một cái tinh thần của người Nhật nữa mà em rất là tâm đắc, đó là ít thành tích và trọng nhân phẩm. Và đó cũng là cách mà em sẽ dạy con mình như thế. Con không cần phải học giỏi. Các bạn của con á biết đọc biết viết trước con không sao. Từ từ rồi con cũng sẽ biết đọc biết viết, chỉ cần biết đọc biết viết là được rồi, đâu cần phải tự nhiên sớm để làm gì. Nhiều khi cứ mình cứ áp lực con, mình thấy con hàng xóm biết đọc là mình cũng phải làm theo, chứ không phải là mình có một cái áp lực ngầm. Vậy không tốt. Rồi, sau gia đình trẻ thì biết tới là gì đây? Hy vọng không phải là gia đình già. Rồi đây các bạn, em rồi chưa hết thấy chữ Shin. Shin. Tên của con em, dạ, nhưng mà tên tiếng Việt. Gise. Ok. Sự hy sinh. Cái này hồi nãy giờ chúng ta cũng đã có những cái câu hỏi liên quan tới cái vấn đề này rồi. Nhưng mà bây giờ chúng ta sẽ cùng hỏi thêm là với Châu thì sự hy sinh nó đã là như thế nào? Trước khi mà có cái vụ tai nạn đó thì Châu đang có một công việc rất tốt, một vị trí rất tốt ở một công ty rất tốt. Phải nói là đó là cái thành tựu trong suốt khoảng thời gian phấn đấu của Châu từ lúc chưa ra trường nữa. Đó là ở một công ty rất là đúng chuyên ngành về công nghệ sinh học. Đó, khi mà có bầu và có con thì đòi hỏi phải nghỉ thai sản, và sau đó là khoảng thời gian để chăm con. Cho nên Châu đã hy sinh công việc đó. Châu tự quyết định điều đó hay là lúc đó hai vợ chồng tính toán như thế nào? Thì đó là cái mong muốn của Châu và Châu tự quyết định điều đó. Lúc đó em cảm thấy như thế nào? Em kiểu là ủng hộ. Tất nhiên không phải là ủng hộ cái việc mà vợ mình phải bỏ công việc đang tốt, bởi vì em nghĩ là cuộc đời mình còn trẻ lắm. Mình sẽ còn rất là nhiều cơ hội phía sau. Em ủng hộ cái chuyện đó là ok, mẹ thì gần con. Đó là em rất là ủng hộ. Và em ủng hộ cái chuyện là em không muốn vợ em cực. Tại vì công việc cũ nó tốt nhưng mà nó cực lắm. Cho nên là cái Châu quyết định nghỉ việc, mình ủng hộ. Nhưng mà cái sự hy sinh nằm ở đây nè. Mất cái công việc đó thì cái khoảng thời gian sau đó nó khá là khó khăn, và Châu đã phải ở trong cái giai đoạn dò dẫm. Rồi khi mà dò được rồi thì lại mắc dịch. Mắc dịch nghĩa đen. Đúng 2 năm công việc của Châu. Rất nhiều những cái áp lực. Thì lúc đó thì là cái sự hy sinh của Dương dành cho vợ như thế nào? Em sẽ không gọi nó là hy sinh đâu, tại cái chữ đó nó quá lớn với em. Mà em sẽ gọi là hỗ trợ hoặc là hậu thuẫn. Hỗ trợ về nhiều mặt, kể cả mặt tinh thần nữa. Em tự hào hãnh diện là một người hậu thuẫn được về cái mặt tinh thần bằng cách là thông cảm là một, thấu hiểu là hai, và bênh vực là ba. Nếu như lỡ mà Châu có đi quá nhiều hay là cái việc xã hội nó nhiều hơn cái việc gia đình mà em mong đợi thì đầu tiên em phải là người hiểu trước. Và sau đó là đứng bên cạnh và hỗ trợ về mặt tinh thần để cho vợ mình cảm thấy mình không cô đơn. Thì cái đó là cái mà em sẽ gọi là hậu thuẫn, chứ không gọi là hy sinh đâu, không phải là hy sinh đâu. Con nghĩ đây là một cái điều mà rất là đúng. Đàn ông của chúng ta thì bên cạnh cái việc là chúng ta lo về mặt kinh tế thì đó là nghĩa vụ. Nhưng mà cái nghĩa vụ cao cả hơn là chúng ta san sẻ với vợ. Bởi vì là chúng ta đến với nhau lúc đầu là bởi vì chúng ta yêu nhau, chúng ta mong muốn chung sống và chia sẻ cuộc sống đó với nhau. Khi mà về với nhau rồi thì chúng ta vẫn phải nhớ lấy cái điều đó. Và qua chương trình này thì em nhận ra một điều là không có gì có thể so sánh với sự hy sinh của người phụ nữ. Chính xác, chúng ta sẽ phải luôn có những cái lời cảm ơn dành cho những người phụ nữ xung quanh chúng ta. Không chỉ là người vợ, hoặc là người mẹ, hay là em gái, hoặc là những người bạn nữ của chúng ta nữa. Không phải là cần ngày 8 tháng 3 đâu, mà là mỗi ngày chúng ta cũng cần trân trọng những cái điều này và có thể làm tất cả những cái điều đó. Và chỉ cần chúng ta làm cho họ vui thì ngày nào cũng có thể là một cái ngày quốc tế phụ nữ, đúng không? Dạ vâng. Cảm ơn chị rất là nhiều. Và bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau đến với cái phần cuối cùng của chương trình ngày hôm nay, đó chính là phần thử thách dành cho khách mời. Ta-da!
Và đây sẽ là thử thách dành cho thầy giáo 9X Thái Dương trong cái phần này. Đây là một trò chơi có tên là Fukuwarai, một trong những trò chơi truyền thống vào những ngày xuân ở đất nước Nhật Bản. Chúng ta có thể thấy được rằng là đây là hình ảnh của một cái cô bé mà hiện giờ là chưa có mắt, mũi, miệng gì hết. Thì Dương sẽ có cái nhiệm vụ là sẽ dán tất cả những cái điều này, một cái nơ, má hồng, rồi đôi mắt Rồi. và cái miệng lên trên cô bé này. Vâng ạ. Nhưng Dễ em. Đây dán cho. Giờ dán luôn ha. dễ quá thì còn gì gọi là Sing Japan Spotlight nữa. Chứ không phải hả? Dương sẽ phải bịt mắt lại và thực hiện cái điều này. Bảo sẽ hướng dẫn cho Dương biết là Dương đang cầm mắt hay là má hồng. Và nhiệm vụ của Dương là phải làm sao để mà cảm nhận và dán lên cho đúng. Rồi, ok. Bởi vì đây sẽ là món quà mà Dương dành tặng cho vợ mình. Trời ơi. Bảo sẽ giúp Dương có một cái hình đẹp nhất để dành tặng cho vợ. Ok. Rồi, sẵn sàng chưa? Ok. Bịt mắt lại. Rồi, mắt lại. Tự làm đi. Thôi ok, tôi qua tôi giúp cho. Được không? Được anh. Ok, được rồi. Đó. Thấy gì không? Dạ không thấy. Rồi ok. Bây giờ Bảo sẽ giúp Dương bằng cách là sẽ gỡ những cái băng keo ở phía sau ra. Vâng. Không biết là Dương có tin vào cái khả năng hướng dẫn của Bảo không? Không ạ. Vậy thôi, Bảo không hướng dẫn nữa. Không mà anh cứ hướng dẫn nè, có không? Anh hướng dẫn quẹo trái thì em sẽ quẹo phải. Đầu tiên sẽ gắn cái thứ nhất đó chính là cái nơ. Cảm nhận cái nơ bằng tay của mình đi. Rồi, cảm nhận cái nơ bằng tay của mình ha. Đây Xong rồi. Ok. Rồi, đây là một cái hình vuông rất là to, em muốn in chỗ nào em in. Rồi, cái mép Ở giữa nè. ở giữa nè, ok. Rồi, Phan Rồi, coi cái coi. nơ dán giữa mặt con bé luôn. Rồi, phải xuống tới đây đúng không? Rồi, em cảm nhận ở đây chắc là vị trí. Không, cái hình này là cái nơ em tùy em muốn dán ở trên hay ở dưới. Theo em cảm nhận là cái nơ nên dán ở trên hay dưới. Dán cổ nha. Em muốn dán cái nơ ngay cổ đúng không? Đúng rồi. Em muốn dán giữa cổ hay là một lệch một bên cho nó cách điệu? Dán tóc đi anh. Đây. Dán anh tóc hả? Đây tóc. đi ha, đi ha. Nè. Sao em thấy được cái đó tóc hay như vậy? Mà đúng rồi phải không? Ai biết đâu. Nè, Em thấy xin lên chút xíu, xin lên chút xíu. Lên xíu nữa hả? Đây hả? Lùi xuống chút xíu khoảng 1 phân. Đây. Rồi, rất đẹp. In vô ha. In vô. Rồi, đó, đẹp Rồi, quá đó. ok. Quá trời xuất sắc trời luôn. ok. Tuyệt vời luôn. Rồi, tiếp tục. Đây sẽ là má hồng. Má hồng. Ủa? Ok, từ từ, đợi chút. Rồi, chuẩn bị. Vô. Dán vô má hồng. Ok, cái trò này bao nhiêu người chơi rồi anh? Em phá cách được không anh? Em là người đầu tiên chơi. Ủa vậy hả? Đó. Ở đây phải không? Tiếp tục đi. Cái này Đúng rồi. Ủa? Hình như có sự thay đổi ở đây, phải không? Thay đổi gì? Anh đã lật cái bức tranh này lại. Phải không vậy? Anh xin lỗi em, anh lật lại cho. Ok. Em rờ được chưa? Rồi. Đúng rồi, nó phải vào đây mới đúng nè. Ghê thiệt. Ngay. Thầy giáo không bao giờ mà có thể ăn gian thầy giáo được. Kiểu giống như là tính lừa thầy hả? Ngày xưa thầy y chang như vậy đó. Bây giờ má hồng. Sao mình cứ Từ nha. Mình có thể lùi xuống một chút. lùi xuống như vậy. Đúng, lùi xuống chút nữa. Đây. Nữa. Đây. Xuống mạnh đi. Qua trái. Rồi. Hơi lố. Đây. Trả lại. Có chuyện dán cái miệng tao không đó ba. Nghĩ sao? Đó, Vô. Đó, anh lừa em rồi. Vậy đi. Ok. Rồi, tiếp tục. Chuẩn bị. Anh sẽ lấy cái này khác anh đưa cho em nha. Dạ vâng. Khó quá. Rồi đây. Má hồng tiếp theo. Rồi. Cái này mà má hồng hả trời? Cái này phải là má hồng. Cái này cái gì ta? Con mắt. Con mắt, đúng không? Hay quá, thấy chưa? Cái trò nó dễ quá mọi người. Tôi nói thiệt là dễ quá luôn, mọi thứ nó khác nhau cái hoàn lông toàn. mi này nó vậy là mắt bên kia nè. Ok. Cái này má hồng nè. Rồi. Mình sẽ phải giống lên, Giống lên. giống qua. Giống qua. Phải nằm đâu đây nè, phải không? Rồi. Đúng không? Tùy. Ok, rồi vậy đi. Rồi. Đây, mắt bên kia. Cảm thấy gì? Ok, đúng rồi. Ngày hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau xem là khả năng rờ rẫm của thầy giáo Thái Dương như thế nào. Đây. Đây. Cái này nó phải ngang qua vậy nè. Đó. Đây, mắt thì nó phải ở trên. Má hồng. Đây. Wow. Quá đẹp đúng không? Wow, xuất sắc quá. Má hồng tiếp tục. Rồi, ok. Má hồng thì nó phải đối xứng. Đúng. Rồi. Rồi, đây. Ok. Yeah. Ok. Còn Giờ cái tới cái miệng. miệng. Chỉ còn đúng cái miệng thôi. Rồi. Này là không có mũi nha. Bé này là không cần mũi. Rồi, bây giờ bé này không có mũi phải không? Em phá cách chút, em làm cái mũi cho bé. Rồi Đây. bé không có cái miệng hả? Cái miệng chúm chiếu anh. Đâu cần thấy miệng đâu.
Rồi kệ cho có cái mũi đi để khởi thở. Bây giờ cái năm này cái mũi quan trọng, hơi thở quan trọng. Nhưng mà mà phá cách chút xíu này là nó có một bên thôi đó. Không sao, cái này người ta nhìn theo chiều ngang nữa nè. Ok. Được không? Được phá cách không? Tùy hình của em tặng vợ mà. Đó, rồi cho vợ có cái mũi nè. Còn cái miệng này là chím nha. Chím. Rồi, ok. Sao? Ok chưa? Hợp lý chưa? Hợp lý rồi. Có cần rời lại cái cuối không? Anh có sữa gì trên đây không anh Bảo? Cho tùy em chứ này tặng quà tặng vợ em mà sao anh dám sửa. Ok. Rồi. Rồi, ok, được rồi đó. Ok. Hình đã có. Mở ra ha. Và bây giờ xin mời thầy giáo Thái Dương hãy mở mắt mình ra. Trời, chưa dám nhìn nữa các bạn. Một bức màn 2 3. chưa cũng chưa đem mắt kiến chưa thấy. Rồi. Đem mắt kiến vô lại đi. Rồi chuẩn bị. 1 2 3. Cũng chưa thấy nữa. Trời, giờ phải ấy xuống nè, chuẩn bị nha. Ok, 1 2 3. Rồi Ok rồi đây. Thôi mệt quá rồi bỏ đi. Cũng được chứ nhờ. Cũng được chứ nhờ. Đẹp không? Okay. Tại vì dán hai con mắt nó hơi xa nhau một xíu thôi. Ok. Thường hai mắt nó gần nhau hơn so với lại má Trời, hồng. em quên nãy là có cái tóc này. Nhưng mà dáng này đẹp ghê luôn á. Chính xác luôn. Thực ra cái này có thể nói là tính lừa thầy giáo Thái Dương, nhưng mà Yeah. đúng là cái sự rờ rậm của thầy Thái Dương là nó quá chuẩn mọi người ơi. Không thể nào mà có thể gọi là làm khó thầy giáo được. Cái này cũng giống cái miệng mà phải không? Giống cái miệng đang nói chuyện. Bây giờ ký tên tặng vợ. Rồi, ok. Trời, quá dễ thương, quá dễ thương. Và đây sẽ là món quà mà Quang Bảo cũng như chương trình sẽ dành tặng cho Dương cùng với lại bà xã của mình. Đó chính là 2 voucher nghỉ dưỡng tại khách sạn Win Sài Gòn Center. Đây là voucher nhé. Cảm ơn anh. Hy vọng là nghỉ dưỡng ở khách sạn Win sẽ không còn tai nạn nào xảy ra. Rất là cảm ơn thầy giáo Thái Dương ngày hôm nay đã đến với lại chương trình. Và trước khi mà chúng ta chia tay nhau đó các bạn, thì vẫn có một cái mini game để dành tặng cho các bạn. Và các bạn hãy nhớ trả lời ở ngay dưới cái phần comment của cái tập phát sóng này các bạn nhé. Và câu hỏi dành cho các bạn như sau: người phụ nữ Nhật Bản sau khi kết hôn thì sẽ theo họ chồng, đúng hay sai? Sẽ có 4 voucher nghỉ dưỡng tại Win Sài Gòn Center để dành tặng cho những ai có câu trả lời chính xác nhất. Và bên cạnh đó thì cũng còn có rất là nhiều những cái phần quà hấp dẫn khác. Cho nên các bạn hãy bấm nút like, share và subscribe. Bên cạnh đó hãy viết đáp án của mình ở ngay dưới phần comment của chương trình ngày hôm nay. Thì như vậy các bạn sẽ có cơ hội để trở thành một trong 4 người nhận được voucher nghỉ dưỡng tại khách sạn Win Sài Gòn Center, cũng như là những phần quà hấp dẫn khác đến từ chương trình các bạn nha. Rồi. Và đó là phần quà dành cho các bạn khán giả. Và ngày hôm nay thì cũng sẽ là cái số cuối cùng của season đầu tiên của Sing Japan Spotlight. Thì cảm ơn thầy giáo Dương rất là nhiều vì đã đến đây. Thì không biết là thầy sẽ có một cái phần quà nào đó để dành tặng cho khán giả, coi như là kết thúc mùa thứ nhất của chúng ta hay không? Quà thì em không có nhiều. Em chỉ có một chút xíu, có món quà tinh thần. Như đã anh Bảo nói ha, món quà vật chất không quan trọng, quà tinh thần. Thì hôm nay em sẽ cố gắng để có thể hát một vài câu tiếng Nhật. Nhưng mà em phải nói trước là em không biết tiếng Nhật. Không sao, đôi khi là chúng ta kệ đi, Bảo cũng không biết đâu. Rồi, nhưng mà khán giả mới biết, cho nên khán giả hãy thông cảm. Đây là sự cố gắng, rất cố gắng để tặng quà cho các bạn nha. Mình sẽ hát bài gì ta? Em sẽ hát cho quý vị nghe bài hát Thành phố Dị Kỳ theo phiên bản Japanese. Wow, rất là tuyệt vời. Chúng ta hãy cùng thử lắng nghe xem là bài hát Thành phố Dị Kỳ khi mà được chuyển sang tiếng Nhật thì sẽ như thế nào các bạn nha. Rồi, cái bài Thành phố Dị Kỳ, cái lời tiếng Việt nó là như thế này. Thành phố Dị Kỳ, quán cơm hay quán mì, mình kêu thêm dĩa rau sao không tính tiền thêm phí. Thành phố Dị Kỳ, cha đã mang đi bao người ngang qua để mua tôi nhâm nhi giao đi cho free. Thì cái đó là tiếng Việt. Còn bây giờ là tiếng Nhật. Ok, chúng ta hãy cùng lắng nghe phần tiếng Nhật nha. Kono machi deshoku ya wa okaritara nante wakashimachi. Đó. Có 2 câu à? Ủa gì kỳ vậy? Sao? Đang tiếng Việt chơi 4 câu vậy chứ có 2 câu vậy? Bài này tên gì? Thành phố Dị Kỳ. Thì đó Dị Kỳ. Đó, đúng bài hát. Lặng lòng vậy sao? Nói chứ thật ra đây là một trong những cái nỗ lực rất là lớn của thầy giáo Thái Dương để mà nhằm đem đến một cái kết rất là dễ thương
dành cho chương trình Sing Japan Spotlight mùa thứ nhất. Cảm ơn Dương rất là nhiều. Xin chúc cho Dương sẽ luôn luôn có được cái sự hạnh phúc cùng với lại gia đình nhỏ của mình. Và bên cạnh đó thì biết đâu năm nay lại có tin vui, cũng như là có thêm rất là nhiều những cái ca khúc mà được nhiều những khán giả đón nhận, và những cái bài học rất nhiều cho các bé đang chờ đợi thầy giáo có những cái bài học, đúng không ạ? Dạ vâng ạ. Xin cảm ơn Bảo rất là nhiều, và xin cảm ơn quý vị khán giả của chương trình Sing Japan Spotlight. Và cảm ơn các bạn khán giả rất là nhiều. Đến đây thì mùa đầu tiên của Sing Japan Spotlight cũng sẽ được phép khép lại. Cảm ơn vì tất cả mọi người đã luôn ủng hộ cho Sing Japan cũng như là các nghệ sĩ trong thời gian vừa qua. Hy vọng sẽ được gặp lại tất cả mọi người vào mùa 2 của chương trình với rất nhiều những cái điều thú vị và hấp dẫn đang chờ đợi tất cả các bạn. Xin chào.